Xe tải. Trucks. Xe quét đường. Xe quét đường. Xe quét đường. Street cleaner. Xe kéo. Xe kéo. Xe kéo. Tow truck. Xe chở nhiên liệu. Xe chở nhiên liệu. Xe chở nhiên liệu. Fuel truck. Xe chở hàng nhỏ. Xe chở hàng nhỏ. Xe chở hàng nhỏ. Pickup truck. Xe ủi tuyết. Xe ủi tuyết. Xe ủi tuyết. Snowplow. Xe chở rác. Xe chở rác. Xe chở rác. Garbage truck. Công nhân vệ sinh. Công nhân vệ sinh. Công nhân vệ sinh. Sanitation worker. Xe giao hàng. Xe giao hàng. Xe giao hàng. Panel truck. Người giao hàng. Người giao hàng. Người giao hàng. Delivery man. Xe tải chuyển nhà. Xe tải chuyển nhà. Xe tải chuyển nhà. Moving van. Nhân viên chuyển nhà. Nhân viên chuyển nhà. Nhân viên chuyển nhà. Mover. Xe trộn xi măng. Xe trộn xi măng. Xe trộn xi măng. Cement truck. Xe đổ vật liệu. Xe đổ vật liệu. Xe đổ vật liệu. Dump truck. Xe đầu kéo. Xe đầu kéo. Xe đầu kéo. Tractor trailer. Người lái xe tải. Người lái xe tải. Người lái xe tải. Trucker. Băng tải. Băng tải. Băng tải. Transporter. Ô tô sàn phẳng. Ô tô sàn phẳng. Ô tô sàn phẳng. Flatbed. Xe phục vụ đồ ăn. Xe phục vụ đồ ăn. Xe phục vụ đồ ăn. Lunch truck. Cảm ơn các bạn. Thank you.